đảo gió hú để sửa chữa. Trong văn bản số 145 của Nhà xuất bản Trẻ có nêu, ngày 15 tháng 7 năm 2019, Nhà xuất bản Trẻ nhận được công văn số 587 ngày 3 tháng 7 năm 2019 của Cục Xuất bản, In và Phát hành về việc sửa chữa sai sót trong cuốn sách Đảo gió hú phóng sự, hiện thực xã hội Việt Nam đương đại, được nộp lưu triểu ngày 18 tháng 6 năm 2019 và quyết định phát hành số 830 ngày 2 tháng 7 năm 2019. Căn cứ yêu cầu của công văn, Giám đốc Nhà xuất bản Trẻ quyết định đình chỉ phát hành tác phẩm Đảo gió hú phóng sự, hiện thực xã hội Việt Nam đương đại để sửa chữa. Phòng kinh doanh làm việc với các kênh phát hành đình chỉ, thu hồi tác phẩm trên để sửa chữa. Bộ phận biên tập, phòng sản xuất tiến hành sửa chữa các chi tiết bị sai trước khi phát hành lại. Tác phẩm Đảo gió hú phóng sự hiện thực xã hội Việt Nam đương đại của tác giả Ngọc Vinh, gồm những phóng sự phản ánh những mảng sáng tối của phận người, từ những con người bị phát hiện nhiễm HIV đầu tiên ở Việt Nam, đến những bệnh nhân AIDS đối đầu với cái chết, những cô gái lặn lội kiếm chồng nơi đất khách, những bé gái bị gia đình bán trinh để lấy tiền trả nợ cho tới những người tù trong trại giam.